ba là tóc phải chảy đổ theo hướng độ rơi tự nhiên, cao với thấp như thế. This is the heaviest of the three technique, and they will be here on the laminates. Chính là cột đầu tiên trên 9 cái tấm này chúng ta thấy một không có góc nâng, hai là không kéo quá và ba là luôn sử dụng lợi dụng hướng rơi tự nhiên của tóc. So good for hair density. Nó rất tốt cho sao ạ? Tóc Fine hair creates weight. thứ nhất là tóc mỏng, nó giữ lại được tóc mỏng sợi mỏng này, giữ lại được trọng lượng. Medium hair, Với cái tóc sợi trung bình it creates a natural expansion. thì nó cũng sẽ mở tóc ra một chút. And then thick hair, Và với tóc sợi to sợi dày it creates volume through the outline, thì ở cái phần đường viền ở dưới nó sẽ tạo ra volume rất là lớn. with even a possibility of stacking out. Thậm chí là những cái sợi tóc nó càng to thì cái phần này nó chìa ra càng nhiều, càng nặng. Bởi So vì đây là nặng obviously nhất. the hair expansion will vary from straight to curly hair. Chúng ta hiểu với mỗi một cái kỹ thuật, đây là kỹ thuật cắt line thì cái độ mở của tóc nó sẽ thay đổi tùy thuộc vào cái chất tóc đấy là chất tóc gì. So first one, round line, Chúng just ta sẽ here. đi tìm hình đầu tiên là round line, tức là line các đường thẳng nhưng mà là hình tròn. So Đường thẳng hình tròn. it descends from the front to the back. Về mặt hình các anh chị tưởng tượng hình này này, nó sẽ nó sẽ hạ thấp dần từ phía trước ra phía sau. It leaves weight Mọi người nhìn lên trên phim cô vẽ ạ, tạo ra trọng lượng đổ Ở về back. phía sau. Bởi vì and nắm chắc as phía sau. every round shape, it opens the face shape. Và bởi vì nó là hình tròn thì nó có tác dụng là mở cái hình khuôn mặt ra. Maybe I will stay that side. I think it's gonna be easier. Perfect. So it opens the face shape and the bone structure. Mở khuôn mặt ra thì dễ dàng lộ ra các cấu trúc xương có sẵn ở khuôn mặt. So Đây là shape hình of the này. line goes Hình của cái đường này nó sẽ nằm ở đâu? Các đường thẳng. from front Thì cái đường thẳng này nó sẽ chạy từ phía trước towards the back, về phía sau, leaves weight tạo ra trọng lượng at the back, ở phía sau, creates a heavier at the back, và phía sau tóc này sẽ nặng hơn phía and trước. it opens the face shape. Bởi vì nó là hình tròn nên nó sẽ mở khuôn mặt ra. So where does the round sit? Vậy khi đường thẳng thì chúng ta hiểu là nó là như thế này rồi. Vậy cái hình tròn nó nằm ở đâu ạ? Nó nằm ở trước mặt. Just here. Nó nằm trước mặt luôn. So when, how, and why to use it? Với những cái đặc tính về hình như thế thì khi nào chúng ta sử dụng? So, because it's round, Bởi vì là nó là hình tròn ở phía trước mặt này you highlight the cheekbones, thì nó lộ ra các cấu trúc xương. Đầu tiên sẽ là hai xương gò má, sẽ là tạo điểm nhấn tại hai xương gò má. and it leaves corner of weight here behind the ears. Và nếu mà chúng ta nhìn thẳng vào, bởi vì nó tạo trọng lượng phía sau, thế nên là khi chúng ta nhìn thẳng vào thì hai cái bên đằng sau tai này chúng ta thấy trọng lượng nó sẽ nặng ở đó. From the front. Now from the profile, Đấy là về phía trước. Nếu mà chúng ta nhìn về phía hình đường góc nghiêng này của khuôn mặt, because it opens the face shape, you have then direct attention to the noise, bởi vì là nó cũng là mở khuôn mặt ra đúng không ạ? Thế nên xương nào lộ ra sẽ là mũi này, the chin, cằm này and the jaw. và cái đường xương quai hàm sẽ lộ ra. And then from the back, Còn về phía sau, khi mà chúng ta cắt cái jawline này it leaves more weight behind the ears. thì chúng ta nhớ là nó sẽ tạo ra trọng lượng ở hai cái góc bên sau tai này. Square line, the second one, just here. Tiếp theo chúng ta đến với là cắt vuông đường thẳng, square line. So this line balances the face shape, leaving equal weight into the perimeter. Hãy nhớ là với hình vuông lúc nào cũng là sự cân bằng. Nó sẽ tạo ra trọng lượng bằng nhau ở đường chu vi. It creates two symmetrical corners of weight. Hai bên này sẽ là hoàn toàn đối xứng nhau và cân bằng nhau về trọng lượng. So this is like creating a box Chúng ta tưởng tượng với hình vuông thì là chúng ta đang tạo ra một cái hình hộp, đặt cái đầu vào một cái hộp. that frames the face shape. Và cái hộp này nó sẽ tạo hình cho cả cái khuôn mặt. So this is also the most common used form of line in a salon. Khi mà cắt đường thẳng ấy ạ, thì cái kỹ thuật cắt đường thẳng vuông sẽ là phổ biến nhất trong salon.
So với kỹ thuật cắt đường thẳng tròn và tam giác thì là vuông là phổ biến nhất. So, Các chị nhìn lên hình một chút. Các cố gắng tưởng tượng nhé, thay vì là ghi chép quá nhiều. Bởi vì cái này chúng ta sẽ nhào đi nhào lại. it leaves equal weights Thứ nhất là nó sẽ cái đường thẳng thì nó sẽ nằm ở góc nghiêng này, out of the perimeter. và tạo ra trọng lượng cân bằng nhau ở cái đường chu vi. Đường thẳng đây, cái line của nó đây. And it balances the face shape. Nó giúp cân bằng lại hình khối khuôn mặt. Bởi vì nó là hình vuông. And it creates corners of weight. Và vì là hình vuông nữa nên là nó sẽ có các cái góc trọng lượng dồn vào các cái góc của hình vuông. So when, how and why to use it? Vậy với những đặc tính đấy thì khi nào chúng ta cắt line, square, khi nào chúng ta cắt vuông, đường thẳng. So from the front, Về mặt phía trước này ạ, because it's strong and symmetrical, bởi vì là hình vuông là cái hình mà có cái tính đồ họa rất là cao, it balances the face shape. nó tạo ra hai trọng lượng bằng nhau, nó sẽ cân bằng lại khuôn mặt. Therefore, it balances any imperfection of the face. Thế nên những người nào mà hai khuôn mặt không cân nhau thì chúng ta có thể lợi dụng kỹ thuật này để cắt, để tạo ra sự cân bằng của khuôn mặt. Or the bone structure. Hoặc là cấu trúc xương, nghĩa là đặc điểm khuôn mặt, ví dụ hai mắt lệch hoặc là môi lệch chẳng hạn, hoặc là cấu trúc xương bị lệch chẳng hạn, thì chúng ta có thể lợi dụng hình vuông để cân bằng lại. From the profile, Còn về góc nghiêng của nó it has the ability to compact thì nó có hai cái khả năng đầu tiên là nó có thể làm ngắn, or to lengthen, và khả năng thứ hai nó có thể làm dài ra, depending which length you're choosing. hình khối khuôn đầu tùy vào cái độ dài mà chúng ta muốn lựa chọn. Bởi vì nó cân bằng mà nên nó có hai cái đặc điểm, một là có thể làm ngắn lại nếu với độ dài ngắn hơn, nếu chúng ta cắt dài ra thì nó làm dài cái khuôn đầu ra. From the back, Về phía gáy ạ, it can lift thì nó có tác dụng sao ạ? Một là nó có thể nâng gáy lên, or shorten the neck. hoặc nó có thể làm thấp cái gáy xuống, tùy vào độ dài mà chúng ta lựa chọn để cắt. So where does the square sit? Vậy khi câu hỏi là line thì chúng ta nhìn thấy rồi, vậy square nó nằm ở đâu? Cái hình vuông nó nằm ở đâu ạ? Trong cái khối này ạ? Just like this. Đây, cái hình vuông nó sẽ là như thế này. Đây chính là cái hình của chúng ta tạo ra, nằm trước mặt hình vuông. Triangle line, this one here. Tiếp theo chúng ta đến với cái hình số 3. This is the one that we're going to see on day 3. Cũng là cắt đường thẳng nhưng mà là cắt đường thẳng để hình tam giác. Chúng ta sẽ học kỹ kỹ thuật này vào ngày thứ 3 của khóa này. It descends from the back towards the front. Nó sẽ sao ạ? Nó sẽ chảy từ ngắn ở sau và dài ra về phía trước. Cái đường của nó sẽ là đường xiên từ sau về trước. It lifts the back of the head, Khi mà đường xiên như thế thì sao ạ? Nó sẽ đẩy cái gáy cao lên. the opposite of the round line, Và để mà chúng ta hiểu rõ thì nó sẽ là trái ngược hoàn toàn với cả hình tròn. and it frames the face shape Hình tròn thì mở mặt ra, còn hình tam giác thì ngược lại đóng. because it Đóng mặt retains vào. more length at the front. Bởi vì sao ạ? Với hình tam giác thì là trọng lượng nó sẽ dồn về phía trước, độ dài nó sẽ dồn về phía trước. So obviously, the section may vary from technique to length. Và cái tùy vào cái độ dài mà chúng ta lựa chọn thì chúng ta sẽ tạo ra những cái hình khác nhau. So that's the shape of the line. Thứ nhất là đây là cái line mà chúng ta cắt này, cái đường thẳng mà chúng ta nói đến này, là như thế này. It descends from the back towards the front. Đường thẳng này nó sẽ đổ từ phía sau và dài ra về phía trước. It lifts the back of the head, Khi đó nó tạo ra một cái đường xiên và nó sẽ đẩy cái gáy chúng ta cao lên. and it frames the face shape Và vì phía trước dài ra nó sẽ giúp là đóng khung, tạo viền cho khuôn mặt. because it retains more length. It goes longer towards the front. Nó sẽ dài ra về phía trước như thế này. Đúng chưa? Ta tưởng tượng nó sẽ đóng khung lại cái mặt của chúng ta. So when, how, and why to use it? Vậy khi nào chúng ta sử dụng kỹ thuật cắt tam giác đường thẳng? So from the front, Về mặt phía trước này ạ, it can soften a heavy jawline. bởi vì nó là đóng khung khuôn mặt đúng không ạ? Vậy nó có thể có tác dụng là nó làm mềm lại cái xương quai hàm với người nào mà Because it's softer. bạnh quá. At the same time, it frames the face shape. Và đồng thời cả nó cũng làm nhỏ lại khuôn mặt nữa, bởi vì nó đóng khung lại khuôn mặt mà. From the profile, Còn về góc nghiêng, because it flows with the natural bone structure, bởi vì là đường này nó xiên
Thế nên nó sẽ đi cùng với cấu trúc xương của cái người khách hàng. Softer. Thì nó sẽ tạo cái cảm giác mềm mại hơn trong cái cấu trúc xương khi mà nhìn từ phía bên này vào. From the back, Còn ở phía gáy ạ, because it's curved in the middle, vì đằng sau này nó hơi cong, cái đường viền đằng sau hơi cong. even more weight behind the ears. Khi mà đường đằng sau cong thì sao? Hai cái góc ở phía sau tai ấy, nó sẽ có trọng lượng rất là nặng. So very good for a client that has a very slim neck. Thế thì rất phù hợp với những người sao cổ gầy thì nó sẽ làm cho cái cổ đấy trông nó đỡ bị gầy quá đi. Not so good for a client that has heavy mastoid bone. The bone that is just here, behind your ears. Thế còn những cái khách hàng nào mà các anh chị sờ vào cái xương ở phía sau tai mình ấy, The mastoid bone is very xương important mastoid này mà nó to thì when là it không comes được to dùng kỹ thuật này. choosing your technique. Bởi vì kỹ thuật này nó tạo ra trọng lượng ở hai cái phía sau tai này, mà cái xương cái to thì nó lại càng làm cái to ra. So very good for someone that has a slim neck, not so good for someone that has prominent mastoid bone. Phải tốt cho những người mà cổ gầy, còn không tốt cho những người mà cái xương sau tai này to. So where does your triangle sit? Vậy hình tam giác nó nằm ở đâu ạ? Just here. You have your two corners at the back, Chúng ta có hai cái góc ở phía sau gáy đúng không ạ? and then joining at the front. This is where your triangle sits. Và bởi vì độ dài đổ phía trước nên chúng ta có một cái hình tam giác ở phía Now trước. we have a side parting here. Ví dụ như mẫu này đang là mẫu môi lệch, They will be exactly the same with a central parting. nhưng nếu có là môi giữa thì nó cũng sẽ là như thế, cũng y như thế. That makes no difference, it will still be a triangle. Dù là môi nào thì nó vẫn là hình tam giác, được tạo thành bởi hai cái góc phía sau tai và cái điểm tụ của độ dài ở phía trước mặt. So, just to have a quick recap on what we've just seen on the line. Vậy là chúng ta đi được dọc cái đường thẳng này rồi. Round line, Brown line, đường thẳng tròn. cut from front towards the back. Đi từ phía trước ra phía sau, cắt từ phía trước ra phía sau. Retain some length at the back and some weight. Để lại độ dài và trọng lượng ở phía sau. And it opens the face shape. Và mở khuôn mặt ra. Square line Tiếp theo là đến square line, tức là cắt đường thẳng vuông. creates corner Nó sẽ tạo ra các cái góc. and it balances the face shape. Và bởi vì là hình vuông nó sẽ giúp cân bằng lại hình khối khuôn mặt. It is like creating a box with heavy corners of weight. Về hình chúng ta tưởng tượng là nó sẽ giống như là đặt một cái hộp vào đầu và nó có các cái góc có trọng lượng bằng nhau. Triangular line, Tiếp theo là đường thẳng tam giác. which is the opposite of the round line, Chúng ta hiểu nó sẽ là ngược lại hoàn toàn của tròn is thẳng. cut from back towards the front. Chúng ta sẽ cắt từ phía sau, cắt ra phía trước. It lifts the back of the head Nó sẽ nâng cái gáy này lên. and it frames the face shape. Và bởi vì nó tạo ra độ dài ở phía trước nên nó sẽ tạo hình cho khuôn mặt, đóng khung cho khuôn mặt. All good? Các anh chị nắm được về line chưa? Đường thẳng chưa? Okay, so let's move on to the graduation now. Tiếp theo chúng ta sẽ chuyển đến graduation là cột thứ hai. So graduation is a build-up of weight. Chúng ta nhớ quy tắc đầu tiên của tất cả những cái graduation gồm tích ấy, thì nó đều là sự tích trữ và tăng lên của trọng We're lượng. building some weight. Ở đâu đó không biết, thì tùy vào từng technique. Thế It nhưng can mà be heavier nó tạo ra trọng lượng, một là trọng lượng có thể nặng như thế này, or it could be flatter. hoặc trọng lượng có thể phẳng hơn một chút, vừa phải thôi. And it gives a large expansion on curly hair. Với tóc xoăn thì nó sẽ có cái độ mở rất cao để nó tăng trọng lượng mà, nên những cái cấu trúc nào mà sợi xoăn hoặc là xù to thì nó sẽ mở rất là to. So it's very popular and pretty work. Rất là phổ biến trong salon hoặc là khi mà chúng ta cắt sáng tạo thì chúng ta có thể lợi dụng graduation. So hair density. Tùy thuộc vào từng cái mật độ của tóc khác nhau và cấu trúc sợi tóc. Some fine hair, Với những cái sợi tóc mỏng mảnh, it creates weight and the impression of volume. và bởi vì là nó là cái tăng về trọng lượng đúng không ạ? Thế nên là nó sẽ giúp tạo ra trọng lượng và cảm giác cái tóc đấy có thêm volume. On medium hair, Với những sợi tóc trung bình it just expands the shape slightly. thì nó sẽ giúp làm mở cái hình ra một chút, mở cái hình đầu ra một chút. And on thick hair like me, Với những sợi tóc to, ví dụ tóc của cô ở đây, it will have a huge expansion
thì cái độ mở càng to hơn nữa, creates a lot of volume, tạo ra rất nhiều volume. and also the probability of stacking out. Và đôi khi nếu mà chúng ta không kiểm soát tốt cái hình của mình, kỹ thuật của mình thì nó sẽ chìa ra rất là mạnh. So first one, just here, Đầu tiên chúng ta sẽ nghiên cứu về graduation tròn, round graduation. cắt graduation nhưng mà hình là hình tròn. So it's cut from the front towards the back, Hình tròn thì sao? Luôn cắt từ trước ra sau. Chúng ta phải nhớ cái cắt đấy nhé. cut from the front towards the back, and it takes the hair tighter behind the ear. It slims down behind the ears. Phần tóc phía sau tai này nó sẽ ôm sát vào. And it's a round shape, so it's heavier towards the back. Và bởi vì nó là hình tròn thế nên trọng lượng nó sẽ nặng về phía sau này, phía sau gáy này. And it will open the face shape, Và hình tròn nữa thì là hình tròn lại có một cái đặc điểm là mở khuôn mặt ra. depending on the length. Tùy thuộc vào độ dài chúng ta chọn thì nó sẽ mở bao nhiêu. So here you have the silhouette of the graduation. Bây giờ là chúng ta nhìn cái góc nghiêng của cái So it's cut from the front towards the back, cắt graduation tròn, cắt từ phía trước ra phía sau. from the front towards the back. Đấy ạ. And it's tighter behind the ear, slimmer Để tạo here. rất là ôm sát ở phía tai này thôi. And it leaves weight towards the back. It's heavier towards the back. Trọng lượng sẽ dồn vào phía gáy phía sau. So when, how and why to use it? Khi nào chúng ta sử dụng kỹ thuật này? Với những đặc tính như thế thì khi nào sử dụng? So from the front, it opens the face shape. Về phía trước mặt này, kỹ thuật này là hình tròn thế nên nó sẽ mở khuôn mặt ra. From the profile, Từ góc nghiêng, it's flatter and tighter behind the ears. ở cái phần ngay sau tai này thì nó sẽ ôm sát và ôm rất chặt vào cấu trúc xương có sẵn. So again, if the client has quite a strong parietal area, very good technique because it will make it flatter. Thế It will nên make là it slimmer. cái trường hợp mà khách hàng có cái xương sau tai này to ấy, thì kỹ thuật này rất phù hợp bởi vì nó làm mỏng lại cái phần tóc ở phía sau tai này And it's heavier towards the back. và nó nặng hơn ở phần sau gáy này. So very good for a client that has a flat occipital bone. Chúng ta suy ra nó sẽ tốt cho những khách hàng mà có cái phần xương chậu bị ẹp, đúng không ạ? Ôm thì vào không có sọ rõ ràng. So from the back, Ở phần phía sau gáy, it's tighter behind the ear. khi mà chúng ta nhìn sau gáy ạ, thì rõ ràng là nó đang ôm sát ở phía tai này, đúng không? So where does the round sit? Bây giờ chúng ta xem là hình tròn nó nằm ở đâu. Rõ ràng là cắt dồn tích ở phía sau này rồi, thế vậy cái hình Just tròn here. nằm đâu ạ? Nó sẽ nằm ở cái việc khi chúng ta nhìn thẳng cái tóc đấy từ phía trên xuống thì nó sẽ tròn này, đúng không ạ? Square graduation. Tiếp theo chúng ta đi đến square graduation, cắt graduation vuông. So it's a flatter shape. It's flatter at the back. Khi mà chúng ta cắt graduation nhưng mà hình vuông ấy, thì nó sẽ tạo ra cái phần gáy này phẳng hơn một chút. Chứ so với hình tròn nó rất là nặng, còn hình vuông thì nó sẽ phẳng hơn. So it's cut from back towards the front. Cắt từ phía sau ra phía trước. You highlight the cheekbones. Nó làm lộ cái xương gò má ra. It leaves corner and length behind the ears. Nó để lại góc ở đâu ạ? Góc và độ dài ở phía sau tai. And most importantly, Và quan trọng nhất, it creates weight on the parietal area. thì cái sự dồn tích nó nằm ở đâu ạ? Nó nằm ở xung quanh đường cong thái dương này. Tức là chúng ta sẽ cái độ dồn tích, độ cong ấy, nó sẽ nằm ở xung quanh thái dương. Cái hình tròn thì nó nằm sau gáy, hình vuông thì nằm xung quanh đường cong thái dương. So, silhouette of the graduation. Chúng ta nhìn lại, phân tích lại một lần nữa trên bảng này ạ, trên slide. Is cut from the back towards the front. Cắt từ sau gáy ra phía trước. It's flatter at the back. Phần gáy này thì nó sẽ phẳng hơn, không dồn trọng lượng vào đó. And it leaves weight on the parietal area, which is here. Và trọng lượng sẽ dồn ở cái phần đường cong thái dương. That's the parietal bone just here. Those corner here. Some people has flatter parietal bone. Có những Some người people mà has bigger parietal châu bone. Á hay cái họ bị hõm ở
just here. Dạ. And he leaves weight and length behind the ear. Ở ngay phía sau tai này thì nó sẽ để một chút trọng lượng và độ dài. Just here. And he strengthens and highlights the cheekbones. Sẽ giúp là làm lộ rõ ra và tô điểm cho cái xương gò má, sẽ nổi bật xương gò má lên. Đấy là các đặc điểm về mặt hình dung cái hình này. So when, how and why to use it? Với những đặc tính như thế thì khi nào chúng ta sử dụng kỹ thuật cắt graduation vuông? It creates weight on the parietal, Thứ just nhất here. là bởi vì nó tạo ra trọng lượng ở phần xương thái dương, đúng không ạ? From the profile, Thì sẽ phù hợp với những người mà vừa có phần xương thái dương it bị óc. strengthens the cheekbones, Còn về góc nghiêng thì những người nào mà just here, as you can see. có cái xương gò má Yeah. óc xuống thì chúng ta có thể làm để cho cái độ và tô điểm hơn, highlight cái xương gò má lên. It creates a corner behind the ear. Nó tạo ra một cái góc ở sau tai này, It's flatter at the back, gáy thì phẳng. and it lifts the crown. Và bởi vì là trọng lượng nó dồn ở cái đường cong thái dương, khi mà ra giữa đỉnh này nó sẽ làm cái đỉnh này nó phồng lên, đỉnh sọ này phồng lên. Very good for what type of head shape? Kết hợp với kiểu đầu nào anh chị? Cái hình sọ đầu như nào? Flat. Hình sọ má phẳng, nó không được tròn thì là chúng ta sẽ lợi dụng cái hình này. And we created 5 corners when we do square graduation. Khi mà chúng ta cắt graduation vuông, chúng ta tạo ra 5 góc vuông. 5 góc vuông đấy ở đâu? 1, 2, both at the back. 2 góc vuông ở phía sau này. 3, 4 on the parietal 2 góc area. vuông nữa ở đường cong thái dương khi mà chúng ta nhìn từ phía trước vào. And 5, 1 at the crown. Và 1 góc vuông nữa ở cái phần đỉnh sọ. And then from the back, it creates a corner behind the ears. Ở phía gáy thì chúng ta thấy là nó tạo ra 2 cái góc ở sau tai. Hình vuông. From the top, it creates a square. Hình vuông nằm ở đâu? Hình vuông sẽ nằm ở Just here. khi mà chúng ta nhìn thẳng xuống thì cái hình vuông nó sẽ là hình đó, Creates a box. tạo ra một cái hộp này. Leaves weight in the crown and on the parietal area. Mũi tên cam chính là cái phần mà nó tạo trọng lượng, nó dồn tích vào đấy. Bless you. And behind the ears. Và 2 cái phần sau tai cũng là phần mà nó dồn tích. Now triangular graduation, that's the haircut that we're going to see tomorrow. Tiếp theo chúng ta sẽ nghiên cứu đến graduation tam giác, là cái hình mà ngày mai chúng ta sẽ học rất là kỹ và có cả thực hành. So triangular graduation is the most utilized form of graduation in the salon Trong salon thì cắt graduation tam giác là phổ biến nhất. because it's the most versatile one. Bởi vì sao ạ? Nó có thể tùy chỉnh, tinh chỉnh và nó rất là đa dạng để tạo kiểu. It can be heavier, can be flatter, shorter or longer. Tùy vào là chúng ta muốn là cắt nó nặng hay nhẹ, chúng ta đều cắt được. Hay là cắt ngắn hay cắt dài thì đều chỉnh được hết. So it works from back towards the front, Vì nó là hình tam giác, thế nên là chúng ta sẽ cắt từ phía sau ra phía trước. could be flatter Cái phần gáy này ạ, có thể là chúng ta cắt cho nó phẳng thôi, or it could be heavier. cũng có thể là chúng ta cắt cho nó phồng ra được. It leaves corner of weight behind the ears. Phía sau tai này có một cái góc trọng lượng được dồn vào. And as a triangular shape, it frames the face shape. Và bởi vì nó là tam giác, thế nên là nó có tác dụng tạo viền cho khuôn mặt, tạo khung cho khuôn mặt. Softer towards the front. Sẽ mềm mại hơn về phía trước này, bởi vì độ dài nó đổ về đấy. So silhouette of the graduation, it works from back towards the front. Lặp lại ạ. Thứ nhất chúng ta cắt từ phía sau ra phía trước. It leaves weight behind the ear and at the front. Trọng lượng sẽ dồn ở phía trước và sau tai. It can be flatter Phía gáy chúng ta có thể cắt cho phẳng or it could be heavier. hoặc chúng ta cắt nặng. So when, how and why to use it? Khi nào chúng ta sử dụng kỹ thuật cắt graduation tam giác? From the front, it frames the face shape Thứ nhất là nếu mà nhìn ở phía trước thì bởi vì nó tam giác nó có because thể là it's longer đóng khung tạo viền cho khuôn mặt. and it can soften a heavy jawline. Thế nên nếu mà cái đường xương cằm này
béo quá hoặc là thô quá thì nó có thể làm mềm lại cái đường xương cằm. From the profile, Ở góc nghiêng, you keep weight behind the ears. trọng lượng nằm ở đâu ạ? Phía sau tai này đúng không ạ? So it's heavier here. Nặng hơn ở phía sau tai này vì trọng lượng dồn vào đó. And you can strengthen height or complement a jawline. Và hình tam giác thì nó đi theo đúng cái xương của cơ thể. Thế nên một là nó có thể làm lộ ra và làm phô cái xương ra, hai là chúng ta cắt dài đi để che cái xương không đẹp. Thế là nó có hai tác dụng. Depending on which length you choose. Hoàn toàn phụ thuộc vào cái độ dài chúng ta lựa chọn thôi, còn kỹ thuật thì giữ nguyên. And from the back, Ở phía gáy á, it leaves weight behind the ears. đặc tính của triangle graduation là nó tạo ra trọng lượng ở hai phía sau tai. So very good for what type of head shape? Thế nên phù hợp với loại hình đầu sọ nào? Small. Yes, yes. And slim here. Otherwise it will be too heavy. Cổ gầy đúng không ạ? Hoặc là phía sau tai này xương nhỏ thôi, còn nếu không nó sẽ vì trọng lượng nó tạo ra nên nó sẽ mở ra và làm to lên rất nhiều. Not so good for what type of shape? Không At tốt. the front. Ở phía trước mặt ạ, nếu mà khuôn mặt như nào thì sẽ không phù hợp với cái loại này ạ. Dạ. Small. Small face. Long chin, long nose. Tức Doesn't là work. những người mà cằm này dài này, mũi dài này, bởi vì Otherwise sao? it will be too pointy. Đó là hình tam giác, nó đang đi theo cấu trúc xương, bây giờ lại thì nó sẽ làm lộ ra những cái cấu trúc xương mà đi theo. But it's good, very good for heavy face because you can frame it, you Thế can nên điểm soften đến it. của nó sẽ là cái cằm, làm cho cái cằm có cảm giác dài ra, cái mũi dài ra. Thế nên những người nào mà dài sẵn rồi thì đừng làm. Còn những người nào mà ví dụ mặt béo, mặt to thì có thể tận dụng để che đi. And it can be good for flat head shape Phía đằng sau thì nó có thể vừa or tốt for rounded head shape. cho cả cái sọ đầu phẳng cũng như là sọ đầu phồng, bởi vì là nó một là chúng ta có thể cắt phẳng, hai là Because cắt you phồng. can decide if you want it flatter or heavier. So you can suit both. Tùy vào cái việc chúng ta quyết định xem là chúng ta cắt cái sọ đấy phẳng hay là chúng ta cắt phồng ra thì chúng ta có thể sửa được cái So hình this sau. is why this is the graduation that we use the most on the salon floor. Thế nên mới nói là cái kỹ thuật cắt graduation tam giác là phổ biến nhất ở salon, bởi vì nó sửa được hầu như tất cả mọi thứ tùy vào việc chúng ta lựa chọn như nào thôi. So where does the triangle sit? Thế hình tam giác nó nằm đâu ạ? Just like this. Khi mà chúng ta nhìn vào nhìn thẳng xuống, Going longer towards the nó dài front. ra về phía trước này, thế nhìn thẳng xuống nó sẽ là hình tam giác. Layers. Như vậy cột thứ hai xong rồi chúng ta chuyển sang cột thứ Just ba. here. Layer. So it's the opposite of graduation. Layer là ngược lại của graduation. So before we're going into layer, I'm just going to have a recap onto the graduation. Trước khi mà chúng ta đi vào layer thì chúng ta nghiên cứu kỹ lại graduation một lần nữa, tổng kết lại một lần nữa. Round graduation Graduation tròn, is cut from front towards the back. cắt từ phía trước ra phía sau, It leaves weight at the back tạo lại trọng lượng ở phía sau gáy and is slimmer behind the ears. và mảnh và phẳng ở phần phía sau tai này. As every round shape, it opens the face shape. Như tất cả mọi hình tròn khác thì nó đều có tác dụng làm mở khuôn mặt ra. Square graduation Tiếp theo là graduation vuông, is cut from back towards the front. cắt từ phía sau ra phía trước, It's flatter at the back. gáy phẳng. And it creates corner of weight on the parietal area. Nó tạo ra các cái góc dồn trọng lượng ở xung quanh đường cong thái dương. You can highlight the cheekbones Nó có thể làm tô điểm, làm highlight cái phần xương gò má lên and it leaves weight behind the ears. và nó tạo thêm trọng lượng ở cả phía sau tai này nữa. And with this one, we're creating corners. Với kỹ thuật này chúng ta nhớ là cứ hình vuông thì là liên quan đến các góc. So very good for flatter head shape. Thế nên bất cứ những cái hình đầu sọ nào mà nó phẳng này thì là hình vuông cũng rất là tốt bởi vì nó tạo góc. And the triangular graduation here. Cuối cùng là graduation tam giác. It can be heavier or flatter. Chúng ta cắt từ sau ra trước và nó có thể cắt phẳng hoặc là cắt nặng ở phía gáy It's này. cut from back towards the front. Cắt từ phía sau ra phía trước. It's heavier behind the ears. Trọng lượng đổ vào phía sau tai này.
And he maintains weight and length toward the front, so he frames the face shape. Và trọng lượng của đầu dài sẽ dồn về phía trước, thế nên là nó có tác dụng nữa là tạo hình cho khuôn mặt. All good? Được chưa? Các anh chị nắm được về mặt hình dung graduation chưa? Okay. Yeah? Okay. Layering. Và chúng ta chuyển sang cái technique cuối cùng là cắt layer. So it's the lightest form of the three techniques. Trong 3 kỹ thuật thì layer là kỹ thuật cắt tạo ra độ nhẹ nhất. Layering is the opposite of graduation. Chúng ta hiểu là nó đối hoàn toàn với cả cắt graduation. It's a reduction of weight and it creates movement towards the haircut. Nó sẽ loại bỏ trọng lượng đi và tăng thêm chuyển động cho tóc. Hair density. Liên quan gì đến cấu trúc của tóc ạ? Fine hair, Với những cái sợi tóc mảnh, mỏng not so good. thì không tốt lắm đúng không? Layer nó làm mỏng đi. Yes. Unless you do a big blow dry. Trừ khi là lúc chúng ta sấy cho nó phồng hẳn lên. Thì... But otherwise, it's very flat. Nhưng mà còn lại khách hàng ở nhà thì tự sấy không được, nó rất là phẳng. Ôm vào đầu. Medium hair, Với sợi tóc trung bình it gives movement. thì nó tạo ra thêm chuyển động cho tóc. Thick hair, Với sợi tóc thô và to it gives movement plus a reduction of weight. thì layer rất là phù hợp bởi vì là nó vừa tạo thêm chuyển động và thứ hai nó còn giảm trọng lượng đi nhiều. So very good for medium hair and thick hair. Thế nên cắt layer là phù hợp với những sợi tóc trung bình hoặc sợi tóc to. Brown layers. Chúng ta đi đến hình đầu tiên, layer hình tròn. So it's a balanced layer. Layer hình tròn là một cái loại layer cân bằng. Có nghĩa là sao? That works around the head shape. Tức là chúng ta sẽ cắt theo dáng đầu luôn. This is the most commonly used form of layering on the sound floor. Và trong 3 hình thì cái cắt layer hình tròn là phổ biến nhất ở trong salon. It follows the head shape. Bởi vì đơn giản là nó đi theo cái dáng của sọ đầu. So here you have the extended shape just on the laminate. Đây là cái hình giải thích lại trên slide. It follows the head shape. Đây ạ, những cái hình mũi tên da cam là đi theo dáng đầu đấy. Chỉ có một cái chú ý. But Nhưng here, ở cái phần mà gáy đổ xuống ấy, if you follow the head shape and follow the neck, nếu mà chúng ta làm theo quy tắc là đi theo dáng đầu what's happening here? thì điều gì sẽ xảy ra ở phần gáy này ạ? Graduation. Thì Very chúng good. ta sẽ tạo ra graduation ở đây, nó không còn là layer nữa. So in foundation, Vậy for brown layering, khi mà học về các kỹ thuật căn bản thì với layer tròn you don't follow the head shape, but you follow your cutting line. thì riêng cái phần gáy này chúng ta không đi theo dáng đầu mà chúng ta sẽ đi theo cái đường cắt từ trên dòng thẳng xuống So it makes it longer and softer. để đảm bảo được cái phần gáy này vẫn giữ duy trì một độ dài mềm mại. Here you can see, Đây chúng ta có thể thấy ạ. if you follow the head shape, it will result with graduation. Đúng không ạ? Nếu mà chúng ta cắt đúng theo dáng đầu này thì nó tạo ra dấu So tích it ở phía will sau. be so pure. Thì nhìn vào nó không còn là đơn thuần là layer nữa. So we're following the cutting line and leaving some length at the neck. Thế nên riêng với kỹ thuật cắt layer tròn này thì là chúng ta sẽ có một cái phần chú ý là phần gáy chúng ta sẽ cắt đi theo cái đường cắt ở phía trên chứ không đơn thuần là ôm theo dáng đầu. Riêng cái phần đấy thôi. So when, how and why to use it? Khi nào chúng ta sử dụng kỹ thuật cắt layer tròn ạ? It makes outline very soft. Bởi vì cái đặc điểm là nó tròn và đi theo dáng đầu, thế nên nó tạo ra cái đường viền rất là mềm mại. And obviously it's softer to the bone structure. Và nó với các cấu trúc xương thì nó làm mềm cấu trúc xương ra bởi vì nó mềm hết xung quanh cả đầu. Very good for a client that has a very strong bone structure. Thế nên với những cái khách hàng nào mà cấu trúc xương thô và mạnh ấy, lộ ra ấy, thì Very strong cheek, ví dụ như là xương gò má rất là cao và strong eyes, strong eyebrows, strong lông nose. mày, đường xương lông mày cũng rất là cứng, lồi ra ấy. Very good. Thì The những cái kiểu softest one. cắt layer tròn này thì rất phù hợp bởi vì nó làm As it can be longer or it can be shorter.
mềm lại. Về đây là cái phần nền bộ về ngắn thôi, còn nếu chúng ta có thể cắt layer tròn dài ra cũng được. From the profile, Khi mà nhìn vào góc nghiêng, obviously because it's a layering, it follows the head shape. Bởi vì nó là layer, nó đi theo phần cán đầu như thế này. And it leaves some length at the back. Ở phần At the gáy neck. này sẽ có độ dài. So that's very good to control a client that has a very difficult growth pattern at the back and some calf speak. Thế nên là với những cái khách hàng nào mà có bò liếm hoặc là đuôi chuột ở phía sau này ấy, thì nó có thể giúp che đi, làm mềm lại cái phần cái đường viền tóc nó không được đẹp. So it follows the head shape here, so that it's slimmer beyond the ear. Phía đằng sau chúng ta nhìn lại bởi vì nó đi lên cán đầu, thế nên là sau tay nó sẽ ôm vào. Again, very suitable for someone that has quite strong mastoid process. Thế nên những người nào mà có cái đường xương phía sau tay này mạnh thì nó sẽ giúp là làm mềm bớt đi, tốt. And as we've seen, very good for someone that has a strong hairline. Và cũng rất tốt nữa cho những người mà có cái đường viền tóc này nó Whether it's on the side or in the middle. cứng và mạnh, nó cứ chĩa ra thì là sẽ phù hợp với kiểu cắt layer tròn. Where does the round sit? Just like this. Hình tròn nằm ở đâu ạ? Khi mà chúng ta nhìn thẳng từ trên xuống, trải hết cái tóc ra chúng ta sẽ thấy cái hình tròn. Square layers. Tiếp theo các layer vuông. This is the most common form of layering on men. Cắt layer vuông là phổ biến nhất trong các tóc nam, là kiểu cắt layer phổ biến nhất trong các tóc nam. Because it creates corners. Bởi vì sao? Hình vuông đi với góc, đúng không ạ? So it is a flat layer. Cắt layer vuông là một cái kỹ thuật cắt layer tạo ra cái độ phẳng. And it creates corner. Hình Just vuông like tạo this. ra các cái góc giống như là cô đang vẽ trên hình ấy. So, creates corner on the roundness of the head. Just here. Đầu của chúng ta tròn như thế này, nhưng mà nó sẽ tạo ra cái góc cho những cái phần tròn đấy của đầu. Crown and parietal. Góc nó sẽ nằm ở hai bên xương thái dương này và ở cái phần đỉnh sọ này, nối ra như đường điện, nó thấy 1, 2, 3 góc. So we can see here on the laminate, creates 1, 2, 3 góc. corner. It's a flatter shape. Hình sẽ phẳng hơn so với cái hình cắt layer tròn bên trên. Flatter at the back, flatter at the side, flatter on the top. Gáy cũng phẳng, trên này cũng phẳng, bên này cũng phẳng, vậy nó phù hợp với tóc nam, đúng không? It leaves equal length Độ dài bằng nhau at the back and on the top. phía sau và phía trước này, hai cái đường góc ở phía sau phía trước này. And it Độ dài creates bằng a nhau. corner here Và chúng ta thấy là nó có cái góc ở đây. that can be removed. Góc này thì chúng ta có thể loại bỏ nó đi ở bước sau cùng, tức là chúng ta cứ cắt đúng kỹ thuật nhá. Sau đấy là cái góc này hoàn toàn chúng ta có thể bỏ nó đi, giữ lại để tăng phần năng tính, còn bỏ đi thì làm mềm hơn. Remove or soften. Được. Một là làm mềm cái hình khối nói chung đi, bởi vì nó đang rất là mạnh. Thế nên những anh nào mà đầu đang vuông quá thì chúng ta cắt như này, nhưng chúng ta cắt cái góc đi ở cái bước cuối cùng. So when, how and why to use it? Khi nào thì chúng ta sử dụng cắt layer vuông? We create round corner on the roundness of the head, Hãy nhớ là đặc điểm của cắt layer vuông là chúng ta tạo ra các cái góc and it flattens the sides. và nó làm phẳng ở các cái bề mặt. So there is a more masculine feeling to it. Thế nên ạ, với góc và đường phẳng thì nó sẽ tạo ra cái cảm giác nó hơi nam tính hơn, nó tính nam hơn là so với nữ. From the profile, Từ góc nghiêng chúng ta nhìn vào, because it's flat at the back, bởi vì là nó phẳng ở sau gáy này. it lifts the crowns. Vì sao? Cái phần đỉnh sọ này vô hình chung nó sẽ đẩy lên, nó layer mà. So it creates Cái nó phẳng. movement and texture. Và nó sẽ tạo ra nhiều chuyển động ở cái phần phía trên đỉnh này. Leave length on the neck. Độ dài sẽ đổ ở gáy. And from the back, Khi mà chúng ta nhìn từ góc sau, it creates corner behind the ears. Just chúng ta here. có hai cái góc ở ngay sau tai này. So again, very good for someone that has a difficult growth pattern, and not so good for someone that has a strong
master this process because it will be too heavier. Thế nên là với những người mà cái xương sau tay này mà to thì là không phù hợp, bởi vì nó đang rất là vuông và nó lại càng làm cho nó cứng hơn, thì là không phù hợp. Với những người nào mà cái đường viền tóc xấu thì chúng ta có thể lợi dụng cái kỹ thuật này để che đi. And it creates a box. So this is where your square sits. Hình vuông nằm ở đâu ạ? Tương tự là chúng ta nhìn thẳng từ trên đỉnh đầu xuống, chúng ta sẽ thấy góc đã là một hình vuông. Leaves weight in the crown and the parietal. Trọng lượng ấy ạ sẽ dồn vào những cái phần Here and here. góc, đúng không? Các cái góc. Because of the corners that you built around. Chính nhờ những cái góc đấy ạ mà nó tạo ra trọng lượng ở đó. And behind the ears, because those corners there, they go all the way down. Và nhớ là cái góc ở trên này nó sẽ tương ứng với cả cái góc ở dưới đằng sau tai, bởi vì là chúng ta cắt thẳng từ trên lên dưới. Thế nên là góc này và góc này tương ứng với sẽ có việc ở góc này nữa. Yeah. Triangular layer. That's what we're going to do this morning. Hình cuối cùng là triangle layer, là layer tam giác, chính là cái phần mà chúng ta sẽ học ngày hôm nay. Hôm nay chúng ta học hình tam giác và đầu tiên chúng ta tam giác layer. So it's flatter at the back. Đặc tính của hình này là sao ạ? Phía sau cái này phẳng, phía sau toàn bộ phần phía sau này là phẳng. So it lifts the crown. Nó sẽ đẩy cái đỉnh sọ cao lên. Flatter at the back. Các anh chị nhớ những cái đặc tính của nó về mặt hình ấy. And it retains some length Và bởi vì là hình tam giác nên chúng ta sẽ phải towards the front. giữ lại độ dài về phía trước Frame the face shape. để đóng khung cho khuôn mặt. And generally, we use over direction to maintain that length. Vậy để mà giữ lại độ dài về phía trước mặt như thế này thì chúng ta sẽ sử dụng kỹ thuật là kéo khóa toàn bộ phần tóc phía trước về phía sau, và sau đó thả ra chúng ta sẽ ra được tóc độ dài phía trước. So this is it. It's flatter at the back. Chúng ta tổng kết lại đặc tính của layer tam giác. Một là phẳng ở phía đằng sau, Gives texture at the crown. đẩy phần đỉnh lên ạ, phần đỉnh sẽ cao lên, phần đỉnh sọ ở đây. And it needs over direction to the back. Sử dụng kỹ thuật kéo khóa về phía sau, từ toàn bộ phần tóc phía trước về phía sau, Leaving some length để towards the front. giữ lại độ dài ở phía trước. And obviously, it's a triangle shape, so it frames the face shape. Nên khi tóc đổ tự nhiên thì nó sẽ tạo ra cái hình tam giác, tóc dài ra về phía trước và đóng khung cho khuôn mặt. So when, how and why to use it? Khi nào chúng ta sử dụng kỹ thuật này? Layer tam giác. From the front, we leave length at the front, so it's softer. Ở phía trước này rõ ràng là nó tạo ra độ dài về phía trước, thế nên nó sẽ làm mềm khuôn mặt, And it slims the face shape. làm cho khuôn mặt gầy lại. It's longer and softer towards the front. Chúng ta nhìn vào hình ạ, hình tam giác thì luôn dài hơn và mềm hơn về phía So trước. very good for rounded faces Thế nên mặt tròn này or angular. hoặc mặt vuông thì rất là phù hợp với kỹ thuật này. From the profile, it Còn về flattens the back cong nghiêng chúng ta nhớ đặc điểm của nó là nó làm phẳng and it tóc phía creates sau, texture at the crown. tạo thêm texture và chuyển động cho cái phần tóc trên đỉnh sọ. And from the back, it leaves length, so it's softer and longer also. And with that length at the front, the client is able to put her hair back. Còn về cái phần tóc khi mà nhìn phía sau, bởi vì là giữ lại được độ dài phía trước, thế nên là mặc dù là cắt layer, So that's why nhưng it's mà khách quite hàng có popular thể technique buộc tóc on the được thoải mái. salon. Dạ, buộc tóc được. So you're going to be able to learn it today and to practice it after on your client. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ đi sâu vào cái hình đầu tiên, đấy chính là hình tam giác layer. Very good for Asian hair. Tam giác layer là rất là tốt cho tóc châu Á, rất là phù hợp với tóc châu Á. And this is where your triangle sits from the top, Và tương tự đây là cái hình tam giác của chúng ta, retaining the length towards the front. giữ lại được độ dài ở hai phía trước. So let's have a recap on the layering. Round layer, Chúng
Chúng ta sẽ tổng kết lại layer này anh chị nhá. Thứ nhất là layer tròn. Balanced shape Là một cái hình cân bằng. that follows the head shape. Đi theo dáng đầu. Only one detail. Chỉ có một chi tiết cần chú ý thôi. You don't follow the neck. Khi mà đến cái phần gáy thì chúng ta không đi theo hoàn toàn theo dáng đầu nữa. Because otherwise, you create graduation. Bởi vì nếu mà cứ đi theo dáng đầu So in thì chúng ta tạo foundation, ra graduation. you follow your cutting line. Thế nên riêng cái phần gáy này đến And then đây you leave it softer and longer. thì chúng ta sẽ cắt theo cái đường So cắt no từ trên graduation xuống. at all. Hình này nó sẽ tạo cho chúng ta độ dài ở phía gáy. Now square graduation, Tiếp theo square layering, sorry. tiếp Just theo here. là chúng ta tam giác layer. So it's the Vuông. most popular form of layering for men. Thì đầu tiên đặc điểm của nó là phù hợp nhất với là tóc nam. Lớp layer ấy. Equal length Độ dài bằng nhau on the back, ở phía sau, on the top, ở phía and đỉnh. it's flat. Và tổng quát chung của cái layer này là layer phẳng. Then it creates corner Và bởi vì nó là hình vuông, nó sẽ tạo ra các cái at góc the crown and on the parietal area. ở khắp các cái đường xương gò thái dương này, ở phần đỉnh này. So it's a masculine layer. Và phía sau tai, thế nên là về mặt layer nói chung thì nó là cái layer mà nam tính nhất trong các cái layer. And triangle layer, that we're going to do this morning. Cuối cùng là layer tam giác, là cái phần mà chúng ta sẽ học ngày hôm nay. Flatter at the back Đặc điểm thứ nhất là nó sẽ phẳng ở phần gáy and it goes longer towards the front. và đổ dài ra về phía trước, So we said that it frames the face shape, đóng khung cho khuôn mặt, softer. mềm hơn cho khuôn mặt. So this length Độ dài này ạ. after is good to be able to put the hair up. Sau khi cắt xong thì nó có giúp là dù cắt layer chúng ta vẫn có thể buộc tóc, khách hàng có thể buộc tóc được khi muốn. And it creates a good removal of weight. Và từ vì nó là layer thế nên nó giúp loại bỏ trọng lượng rất là tốt. Perfect. So now we're going to play a game. Chúng ta đi qua về mặt hình ảnh rồi của 9 cái kỹ thuật và hình khối nền tảng. Chúng ta sẽ có một phần trò chơi To see if you have a little bit understood those shapes. để xem là chúng ta có hiểu những cái hình này không. So what is this? Thứ nhất đây là gì ạ? What is this technique and Đây shape? là kỹ thuật và hình khối gì ạ? Các anh chị có câu trả lời không ạ? Đây là Triangle line? You think? Have a look. tam giác layer ạ. Anh nghĩ là tam giác layer. What's happening here? Anh nhìn ạ, cái đằng sau đang là cái gì đấy ạ? Graduation. Graduation. Yeah? So we know that's graduation for sure. Thế nên là chúng ta chỉ có cái cột thứ hai thôi. Now what's happening here? Phần phía trước thì chúng ta nhìn thấy gì đấy ạ? Triangle. Exactly. So Chúng ta thấy that's độ dài ra về phía trước, thế nên nó phải là hình tam giác. a triangular graduation. Vậy đáp án sẽ là tam giác graduation, nếu đúng, đúng chưa? Exactly, triangular graduation. Chính xác. Yeah? So it doesn't matter about the outline. Các chị đừng để ý đến cái đường viền nhiều nhá. Chúng ta hãy nhìn vào cái tóc của bố bố trí như nào. Outline is completely independent than the internal shape. Hãy nhớ là cái hình, cái nội thất hình bên trong ấy không liên quan gì đến cái hình đường viền này nó là voi hay là vượn. Đường viền này chúng ta xong chúng ta cắt hết, cắt rồi chúng ta có thể chỉnh lại đường viền. Yeah? What we need to know here Cái mà that chúng ta cần để ý ấy we can see graduation here. là về cái khối Yeah, của nó. because we can see a build up of weight, Chúng ta thấy là sự tăng về trọng lượng ở phía sau gáy này. and then we can see that internally it goes from shorter to longer. Và cái bề mặt bên trong nó nhìn nó cảm giác như là tóc đang đi từ ngắn. Yeah, so that's the difference. Đấy là điều khác nhau đấy, mọi người phải để ý kỹ So hơn. this is a triangle graduation. Next one. What's this one? Đây là gì ạ? Layer? Layer là gì ạ? Round layer. Round? Round layer thật không ạ? What do we have here? Chúng ta nhìn thấy gì ở đây ạ? Đây là cái phần tóc này, tôi nhìn thấy nó là
cái gì đấy, mô tả nó là Is it shorter at the front? có ngắn hơn về phía trước không, mà là round à? Phía trước phải ngắn, phía sau dài thì mới là round, đúng không ạ? What did I hear? Square. Yes, Square very đúng good. ạ. Square. Square Square layering because you have a corner here. Chúng ta có góc ở phía sau vai phía trên There is length at the front. và vẫn có độ dài ở phía trước này, thì không thể là round được. Yeah? Mà So nó that's gọi the là square. square So here- layer. The corner has been removed. Ở đây ạ, cái góc nó bị loại bỏ đi rồi, cái góc ở phía trên này bị loại bỏ đi rồi, nhưng cái góc ở phía sau tai này là vẫn But còn. you can see on the side, it's flatter. Nhưng phần bên là cái phẳng không ạ? Cũng là layer, nhưng mà So it means the corner was there, but it's been removed. thế nên But it's still a square layering. nó là layer square, nhưng mà cái góc về sau nó được cắt đi rồi. It's a square layer. Chúng ta thấy nếu mà layer bằng phẳng thì là Okay. layer square, còn layer bằng tròn thì là layer tròn. Here, easy. Tức là cái hình nó tròn đấy. Flat is square and round is round. Yeah. Easy. Triangle line. Very good. Triangle line đúng không? Rất là dễ. Exactly, triangle line. Very good. That's what we're going to do on day 3. Cắt đường thẳng tam giác vậy. Yeah? Ngày 2 chúng ta sẽ học cái phần này. Ngày 3. Here, Đây là gì ạ? round what? Tròn, nhưng mà tròn Round gì? line? Yeah? Very good. Round Round line line chính xác here. ạ. Chính xác. He opens the face shape Mở khuôn mặt ra này. and he leaves corners of weight behind the Hai ears. trọng lượng ở phía sau tai này, đúng không ạ? Yeah? Round graduation is slimmer behind the ear. Very good. Round line. Round line là đúng. This one here. Đây là gì anh chị ơi? Triangular layer. Very good. Yes, that's what we're going to do this morning. Triangular layer, we Chính can xác see chính là triangle layer, tam giác layer. is flatter and it's longer and softer towards the front, so it's a triangular layer. Dài hơn và mềm, độ dài về phía trước, còn phía sau và phía bên thì nó phẳng. Now what's this? Đây là gì ạ? Square? Triangle layer. Triangular layer? Like Triangle this before. layer, đoán rồi ạ. Đoán rồi. What's here triangular layer? Square graduation. Very good. Why? Square graduation. Đây là sao? Graduation vuông, nhưng tại sao ạ? Chúng ta phân tích đặc điểm chứ đừng đoán bừa ạ. Why is this? Corners. Corners, plus also is flatter Sao ạ? Gáy phẳng. at the back, Đúng chưa ạ? Gáy phẳng. Trọng lượng dồn vào đâu ạ? and it highlights the cheekbones. Trọng lượng dồn vào đường thái dương và nó tạo điểm nhấn cho xương gò má. Đấy là đặc điểm của square graduation. Very good. Square graduation. Now this one, Đây là gì ạ? you know, round layer, exactly. Layer So, tròn. Đúng you không see the difference now with the round ạ? Có layer? thấy là sự khác biệt giữa layer tròn và layer vuông vừa rồi không ạ? It's shorter Phía trước ngắn hơn, around the face. xung quanh khuôn mặt ngắn hơn, bởi vì nó Yeah. tròn mà. Now the square layer was longer. Square layer là phía trước nó sẽ dài hơn một tí. So this one is shorter, and also we have the length here Và chúng ta thấy ạ, at the back. cái độ vát này này, nó đại diện cho việc là gáy dài ra, đúng không ạ? Mặc dù người ta cắt cái đấy đi rồi, thế nhưng mà chúng ta vẫn nhìn thấy cái hướng đổ xiên của tóc And it's very rounded rất là tròn. around the faces here. Hình là hình tròn, vừa nãy là hình vuông. Here, Đây là gì ạ? which one is this one? We did square graduation already. Ý This kỹ one? này, ý kỹ ạ. Square graduation chúng ta có rồi. We did it already. So which one is this one? Anh nói là gì ạ? So we know it's a graduation. Sẽ tận round graduation. Round graduation. Very good. It's a Chính round xác ạ. graduation. Round graduation. Why? Tại sao, nhưng mà tại sao? Because it opens the face shape. Thứ nhất là mở khuôn mặt ra này. It's slimmer Phía behind the sau ears. tai này ôm sát vào đúng không ạ? So it's a round graduation, yes. But it's a flatter one. Như là phiên Yeah. bản mà chúng ta không cắt nặng mà chúng ta cắt graduation nhẹ một chút. It's flatter here at the back. Yeah? Dạ. Which one is that? Easy. Đây là gì dễ lắm ạ. Dễ quá.
Which one is it? Đây hình này là gì ạ? Square line? Yeah? Very good, square line. Square line, hoặc cân bằng. So we can see it's symmetrical. Cân bằng nói chung là nó đối xứng. And it balances that shape. Và làm So it creates symmetrical weights on perimeter. cân bằng với cả về trọng lượng ở các cái đường viền của nó nữa. So this is just not how to cut hair, but why? Nên chúng ta thấy là không chỉ là cắt như nào, chưa đi gì về phần kỹ thuật cả, nhưng mà tại sao lại phải cắt như thế? So this lecture was designed to change your understanding of shape and technique visually. Kỹ thuật này, cái bài giảng này được tạo ra để các anh chị hiểu các kỹ thuật này về mặt hình dung, cứ tưởng tượng ra hình để xem là khi nào thì áp dụng nó, chứ còn không phải đi vào bước 1 làm này, bước 2 làm này nữa, nó không có cái áp dụng gì cả. Did you like it? Anh chị có thấy bài giảng này hữu ích không ạ? Yeah? Tên thì hữu ích không ạ? So we've seen the three different technique: line, graduation, and layer. Chúng ta đi qua 3 kỹ thuật khác nhau là line, graduation và layer rồi. And the three different shape, which are round, square, and triangle. Và nhân với 3 cái hình căn bản là hình tròn, hình vuông, hình tam giác. So round is always the opposite of triangle. Tròn luôn luôn đối lập với cả tam giác. And square Và vuông thì sao ạ? is the balance Là in between. cân bằng ở giữa hai cái hình đó. Okay? So we're gonna give you a 15-minute break. Chúng ta có nghỉ And then 15 we're gonna phút. get ready with JB for our demo this morning. We're gonna do Sau đó chúng ta two quay lại. different versions of the triangular layer. Phần demo chúng ta sẽ demo kỹ thuật cắt tam giác layer, nhưng mà hai phiên bản của nó khác nhau. Anh chị thấy là nó chỉ là kỹ thuật thôi, còn ra kiểu tóc của nó khác nhau, tức là từ một kỹ thuật này chúng ta ra vô vàn kiểu tóc được hết. Thank you. Cảm ơn buổi sáng.